Hãy xem thêm kiến thức khoa học phổ thông, bộ não của bạn sẽ trở nên thông minh hơn một cách không thể đảo ngược. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về cách sản xuất chip. Nếu cắt và phóng to một con chip cỡ móng tay này, bạn sẽ thấy một cấu trúc phức tạp như một tòa nhà hàng trăm tầng. Kích thước các mạch điện bên trong chỉ có thể đo bằng thang nanomet. Trên thế giới, rất ít quốc gia có thể chế tạo chip hàng đầu. Để phong tỏa công nghệ này, Mỹ có thể nói là đã dùng đủ mọi biện pháp. Một con chip bé xíu, ai nắm được công nghệ chế tạo nó, người đó nắm được tương lai. Tiếp theo, bạn sắp được thấy quy trình chế tạo phức tạp nhất trong lịch sử loài người. Bước đầu tiên để sản xuất chip là đào cát. Tất nhiên không phải loại cát nào cũng được. Chip cần loại cát thạch anh có hàm lượng silic dioxide cực cao. Cát thạch anh khai thác được đưa vào lò nhiệt độ cao và nung cùng carbon ở nhiệt độ trên 2000 độ C. Phần còn lại là silic thô với độ tinh khiết chỉ 98%, còn rất xa tiêu chuẩn cần cho chip. Tiếp theo, người ta dùng phương pháp Siemens để biến silic thô thành thể khí rồi cho ngưng tụ trở lại trong điều kiện khắc nghiệt, từng nguyên tử xếp chồng lên nhau. Cuối cùng thu được silic đa tinh thể có độ tinh khiết gần 100%. Độ tinh khiết của vàng thường là 99,99%. Khối silic này tinh khiết hơn vàng 1 tỷ lần. Nhưng silic đa tinh thể vẫn chưa thể dùng. Để chế tạo chip, cần silic đơn tinh thể. Vậy làm thế nào để thu được silic đơn tinh thể? Kỹ sư cho silic đa tinh thể vào chén nung thạch anh siêu tinh khiết, nung ở nhiệt độ trên 1414 độ C để nó nóng chảy thành silic lỏng, rồi dùng phương pháp Czochralski cho một mầm tinh thể cực nhỏ chạm nhẹ vào bề mặt chất lỏng, vừa quay chậm, vừa từ từ kéo lên. Các nguyên tử silic theo cấu trúc của mầm tinh thể tự sắp xếp thành từng lớp. Một trụ silic đơn tinh thể khổng lồ cứ thế dần mọc lên từ chất lỏng. Quá trình này kéo dài nhiều giờ, cuối cùng tạo thành thỏi silic đơn tinh thể đường kính 300mm, nặng hơn 200kg. Sau đó, cưa dây cắt thỏi silic thành những lát mỏng dày xấp xỉ một chiếc thẻ tín dụng, đó là wafer. Bề mặt wafer vừa cắt còn thô ráp, phải được đánh bóng cơ hóa học đến độ phẳng cấp nguyên tử. Đĩa silic bóng như gương này sẽ là nền cho hàng trăm con chip. Trước khi vào nhà máy, wafer phải được đặt trong hộp kín và vận chuyển bằng hệ thống đường ray tự động. Kể từ thời điểm này, wafer còn phải trải qua hơn 1000 công đoạn trong hơn 3 tháng mới trở thành chip hoàn chỉnh. Đầu tiên, wafer được đưa vào lò oxy hóa để tạo trên bề mặt một lớp màng silic dioxide dày chỉ vài nanomet, dùng để cách ly dòng điện giữa hơn 100 triệu transistor sẽ hình thành sau này. Sau đó, wafer đi vào thiết bị cốt lõi nhất và cũng dễ bị bóp nghẹt nhất trong sản xuất chip, đó là máy quang khắc EUV do công ty ASML của Hà Lan chế tạo. Đây là cỗ máy bắt buộc phải có để sản xuất chip cao cấp. Cấu tạo của máy quang khắc EUV cực kỳ phức tạp, về cơ bản có thể chia thành 7 phần, gồm mô đun nguồn sáng, quang học chiếu sáng, vận chuyển mặt nạ, ban mặt nạ, quang học chiếu, vận chuyển wafer và bản wafer. Ta bắt đầu từ mô đun nguồn sáng. Mô đun nguồn sáng là nơi tạo ra tia cực tím cực hạn. Tạo ra tia cực tím cực hạn là việc vô cùng khó, nên đây là một trong những công nghệ cốt lõi của máy. Hãy xem tia cực tím cực hạn được tạo ra như thế nào. Trước hết, hai xung laser công suất cao sẽ đi qua nhiều bộ khuếch đại. Sau khi qua bộ khuếch đại, công suất của xung laser liên tục tăng lên. Sau nhiều lần khuếch đại, các xung laser phản xạ qua một loạt gương để tới mô đun nguồn sáng của máy quang khắc. Xung laser đầu tiên được gọi là xung tiền xử lý với công suất khoảng 5 kW. Bên cạnh mô đun nguồn sáng có một bộ tạo giọt thiếc. Tại đây có một thỏi thiếc hình trụ siêu tinh khiết. Sau khi nóng chảy, thiếc được đưa vào bể chứa rồi đi qua ống dẫn tới vòi phun vi mô. Bộ chuyển đổi áp điện trên vòi phun sẽ nén vòi cùng khí nitơ áp suất cao trong bể đẩy ra với tốc độ 100m trên giây một giọt thiếc cực nhỏ. Giọt thiếc theo đường ống đi vào mô đun nguồn sáng. Sau đó, camera tốc độ cao sẽ đo và tính toán quỹ đạo của giọt thiếc rồi gửi dữ liệu tới một cụm gương điều khiển của mô đun nguồn sáng. Dựa trên dữ liệu đó, cụm gương điều khiển sẽ điều chỉnh góc của xung laser để đánh trúng chính xác giọt thiếc đang bay tới. Giọt thiếc bị đánh trúng sẽ rẹt ra như một chiếc bánh mỏng. Tiếp đó, mô đun nguồn sáng bắn một xung laser khoảng 25 kW. Khi laser đánh trúng giọt thiếc đã rẹt, nó lập tức hòa hơi và biến thành plasma nóng rực. Khi ấy, một số electron trong nguyên tử thiếc bị bắn ra, còn một số khác được kích lên mức năng lượng cao hơn, từ đó tạo ra tia cực tím cực hạn. Nếu lặp lại liên tục với tốc độ 50.000 lần mỗi giây, mỗi giọt thiếc đều bị hai xung laser đánh trúng, ta sẽ tạo được nguồn tia cực tím cực hạn liên tục. Những tia này được bộ thu trên mô đun nguồn sáng gom lại và hội tụ vào một lỗ nhỏ tại tiêu điểm trung gian. Lỗ này chỉ cho tia cực tím cực hạn đi qua. Tiếp theo, tia sáng đi tới mô đun quang học chiếu sáng. Mô đun quang học chiếu sáng chủ yếu gồm một số gương phản xạ. Hình dạng của các gương này gần như hoàn hảo với sai lệch bề mặt nhỏ hơn kích thước một nguyên tử. Các gương này được gọi là gương phản xạ Bragg, gồm hàng chục lớp silic và molybden xen kẽ, mỗi lớp chỉ dày vài nanomet. Khi tia cực tím cực hạn chiếu vào gương, khoảng 3% ánh sáng bị phản xạ tại mỗi mặt phân cách. Do gương có rất nhiều lớp, các tia phản xạ giao thoa với nhau, nhưng cuối cùng mỗi gương chỉ phản xạ được 70% ánh sáng, còn 30% bị hấp thụ hoặc thất thoát. Cả mô đun quang học chiếu sáng có hơn 10 gương.
sau mỗi lần phản xạ chỉ còn lại 70% ánh sáng. Sau khi đi qua hàng loạt gương, lượng ánh sáng tới wafer chỉ còn chưa đến 1,38% nên nguồn sáng ban đầu phải đủ mạnh. Ngoài ra, các gương này còn có một thiết kế đáng kinh ngạc. Mỗi bề mặt gương được ghép từ hơn 100 gương nhỏ có thể điều khiển độc lập. Các gương nhỏ này có thể thay đổi góc để dẫn tia cực tím cực hạn tới vùng xác định trên một gương khác. Hai gương phối hợp sẽ biến chùm tia từ tiêu điểm trung gian thành những hình dạng phức tạp. Các hình dạng khác nhau giống như những lưỡi dao khắc, dùng để tạo trên từng lớp chip các đường dẫn hay lỗ xuyên khác nhau. Sau đó, tia sáng được đưa tới mô đun bàn mặt nạ. Bộ phận quan trọng nhất của mô đun này là mặt nạ quang khắc. Trên mặt nạ có toàn bộ sơ đồ mạch của con chip đã thiết kế. Mặt nạ quang khắc giống như khuôn dùng khi phun sơn. Khi sơn được phun qua khuôn, nhấc khuôn ra sẽ để lại hình mẫu. Nguyên lý ở đây cũng vậy, khi tia cực tím cực hạn chiếu lên mặt nạ, ánh sáng đi qua các khe trong hình mạch rồi phản xạ qua nhiều lớp gương và chiếu lên lớp cản quang trên wafer, từ đó tạo thành hình mạch. Nếu thấy video hay và hữu ích thì cho mình xin một like và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video khám phá tiếp theo nhé. Vì sao phải dùng tia EUV? Bởi nếu dùng ánh sáng có bước sóng dài để quang khắc, khi ánh sáng đi qua các khe của mặt nạ, hiện tượng nhiễu xạ sẽ xảy ra, làm giảm độ phân giải và độ nét của hình mạch. Bước sóng của tia cực tím cực hạn chỉ 13 nanomet nên hiện tượng nhiễu xạ giảm mạnh. Vậy mặt nạ được đưa vào máy quang khắc bằng cách nào? Việc này cần đến mô đun vận chuyển mặt nạ. Mặt nạ đã chế tạo xong được chuyển theo đường ray tới máy quang khắc. Sau khi mặt nạ đi vào mô đun vận chuyển, lớp vỏ bảo vệ bên ngoài được tháo ra, cánh tay robot lấy mặt nạ và đưa nó vào buồng chân không. Buồng được đóng kín rồi hút chân không. Tiếp đó, cửa bên trong mở ra, một cánh tay robot khác đưa mặt nạ tới trạm kiểm tra. Mỗi mặt nạ có các dấu nhận dạng riêng, gồm mã vạch và các điểm chuẩn. Dựa vào các điểm chuẩn này, hệ thống căn chỉnh với độ chính xác cấp nanomet. Sau khi căn chỉnh, cánh tay robot đặt mặt nạ lên bàn mặt nạ. Bàn này đưa mặt nạ di chuyển qua lại dưới tia EUV với tốc độ và độ chính xác đáng kinh ngạc. Tia EUV sau khi đi qua mặt nạ sẽ tới mô đun quang học chiếu, tức hệ thống gương ở đây. Các gương có nhiệm vụ chiếu và hội tụ tia EUV với độ chính xác cực cao xuống wafer phía dưới, giảm tối đa sai lệch do ánh sáng gây ra. Chúng còn thu nhỏ hình mạch trên mặt nạ hơn 4 lần, rồi chiếu không biến dạng lên wafer silic. Điều này đòi hỏi bề mặt gương được gia công chính xác dưới 1 nanomet, nên các gương chiếu cực kỳ đắt đỏ và tinh xảo. Sau khi được mô đun quang học thu nhỏ và chiếu, tia EUV tiếp tục đi tới mô đun bản wafer phía dưới. Vậy wafer được đưa vào máy quang khắc bằng cách nào? Nó được đưa tới bằng mô đun vận chuyển wafer. Đầu tiên, wafer theo đường ray tới máy quang khắc. Cánh tay robot bên trong lấy một wafer ra để phủ chất cản quang. Bề mặt wafer được phủ đều một lớp cản quang. Sau đó, wafer đã phủ cản quang được chuyển sang một khu vực khác. Tại đây, lớp cản quang được gia nhiệt để làm khô và đóng rắn. Tiếp đó, cánh tay robot lấy wafer ra, chuyển qua một robot khác để đưa vào buồng chân không. Khi cửa buồng đóng lại, không khí bên trong được hút ra. Sau đó, một cánh tay robot khác lấy wafer và chuyển nó lên bàn wafer. Lưu ý rằng bên trong có hai bàn wafer. Vì sao phải thiết kế hai bàn? Bởi chip thường có từ vài chục đến hơn 100 lớp cấu trúc. Sau khi quang khắc một lớp bằng một mặt nạ, người ta phải đổi sang mặt nạ khác để tiếp tục quang khắc trên cùng wafer đó. Nhờ có hai bản wafer, khi wafer thứ nhất đang được quang khắc, wafer thứ hai có thể được đo đạc. Việc đo đạc để làm gì? Khi nhìn con chip ở cấp nanomet, ta thấy các đường dẫn bên trong và các lỗ thường chỉ rộng 10 đến 20 nanomet. Nếu một lớp lệch so với lớp trước quá vài nanomet, các mạch có thể không kết nối được. Nếu cả lớp bị lệch, con chip sẽ hư hỏng nghiêm trọng. Vì vậy, để hình mạch hiện tại thẳng hàng hoàn toàn với lớp trước, toàn bộ wafer phải được đo thật kỹ. Trên wafer có hàng trăm dấu căn chỉnh. Cảm biến căn chỉnh đo chính xác các dấu này, lấy tọa độ X và Y của từng dấu, rồi dựng một bản đồ 2D độ chính xác cao. Bản đồ ghi lại sai lệch vị trí tại từng vùng. Đồng thời, cảm biến cân bằng đo chính xác độ phẳng của wafer và dựng bản đồ địa hình bề mặt. Sau khi đo xong, wafer được chuyển tới bàn wafer để quang khắc. Bàn wafer và bàn mặt nạ di chuyển đồng bộ. Đồng thời, hệ thống dùng bản đồ 2D và bản đồ địa hình vừa tạo để điều chỉnh quá trình quang khắc ở cấp nanomet. Nhờ đó hình mạch trên mặt nạ được căn với độ chính xác cực cao, thẳng hàng hoàn hảo với mạch ở lớp trước. Cần lưu ý rằng, sau khi quang khắc xong một chip, máy phải tiếp tục quang khắc chip kế tiếp. Nhưng trong lúc chùm tia EUV di chuyển, nó không được chiếu lên chip vừa quang khắc nên màn chập trên bàn chiếu sáng sẽ đóng. Khi tới đúng vị trí, màn chập mở lại để tiếp tục quang khắc chip kế tiếp. Quá trình này lặp lại cho tới khi toàn bộ wafer được quang khắc xong. Toàn bộ quá trình quang khắc một wafer chỉ mất 18 giây. Vậy câu hỏi là, tia cực tím cực hạn chiếu lên wafer tạo thành hình mẫu bằng cách nào? Đó là tác dụng của chất cản quang. Chất cản quang có một đặc tính, khi photon EUV năng lượng cao đập vào vùng cản quang được chiếu sáng, tia EUV làm chất cản quang ion hóa và giải phóng electron năng lượng cao. Các electron này va chạm bên trong lớp cản quang và tạo ra chất làm phân rã polymer, khiến vùng đó trở nên rất dễ bị hòa tan.
Khi wafer được đưa vào dung dịch hiện ảnh, những phần suy yếu này bị dung dịch hòa tan, để lại hình mạch giống hình trên mặt nạ. Công đoạn này do thiết bị hiện ảnh chuyên dụng thực hiện. Sau khi hiện ảnh là công đoạn khắc, lúc đó hình mạch mới thực sự được tạo trên wafer. Khi wafer đi vào buồng khắc, khí phản ứng được kích thích thành plasma, bắn phá bề mặt silic như vô số tên lửa siêu nhỏ, bóc phần vật liệu lộ ra từng lớp nguyên tử. Chu trình phủ cản quang, phơi sáng, hiện ảnh và khắc phải lặp lại hàng chục lần, cuối cùng tạo hơn 100 lớp cấu trúc trên wafer. Mỗi lớp phải căn thật chính xác với lớp bên dưới, sai số chỉ được bằng khoảng cách 5 nguyên tử. Chỉ cần xếp lệch, con chip sẽ hỏng hoàn toàn. Giữa các công đoạn quang khắc, silic còn phải được cấy tạp chất, chùm hạt năng lượng cao bắn phốt pho và bo vào tinh thể silic để thay đổi tính dẫn điện của nó. Bằng cách kiểm soát chính xác vị trí và liều lượng cấy, kỹ sư tạo ra hai loại vùng trong silic, một vùng thừa electron, một vùng thiếu electron. Thêm một điện cực điều khiển tại ranh giới giữa hai vùng, ta có thể dùng điện áp để đóng hoặc ngắt dòng điện, đó là transistor. Transistor là công tắc cơ bản nhất trong chip. Trong một con chip hiện đại có tới 100 tỷ công tắc như vậy, mỗi công tắc chỉ cỡ 3 nanomet. Song transistor còn phải nối chúng lại. Các đường dẫn bằng đồng được lắng đọng từng lớp, có thể trồng tới 15 lớp, tạo thành một tòa nhà chọc trời vi mô chuyển tín hiệu điện giữa các transistor. Mỗi khi phủ một lớp kim loại, bề mặt phải được làm phẳng tuyệt đối mới có thể trồng tiếp. Nếu không, cấu trúc phía trên sẽ sụp đổ. Sau hơn 3 tháng và hơn 1.000 công đoạn, một wafer mới hoàn tất. Trên wafer là hàng trăm con chip xếp ken dày. Toàn bộ wafer được cắt thành từng đai riêng lẻ. Các đai đạt chuẩn được cánh tay robot gắp chính xác và gắn cố định lên đế đóng gói. Sau đó, các dây kim loại mảnh hơn sợi tóc được hàn lần lượt để tạo kết nối điện giữa chip và đế. Chip cao cấp được lật ngược, dùng các bi hàn dày đặc ở mặt dưới để nối trực tiếp với đế. Cuối cùng, toàn bộ chip được bọc bằng nhựa epoxy đen để ngăn hơi ẩm và hư hại vật lý. Chip hiệu năng cao còn được gắn nắp tản nhiệt kim loại. Nếu không có hệ thống tản nhiệt, chip sẽ tự cháy hỏng chỉ trong vài giây. Sau đó, mỗi chip được khắc mã bằng laser để truy xuất nó đến từ wafer nào, lô nào và dây chuyền nào. Rồi chip bắt đầu hành trình, được chuyển tới các nhà máy điện tử trên khắp thế giới, gắn lên bo mạch và hàn cùng hàng nghìn linh kiện khác. Cuối cùng nằm trong điện thoại, máy tính và hệ thống điều khiển trên xe của bạn. Xem đến đây, bạn đã biết cách chế tạo chip chưa? Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả các bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.